Hello, xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và ngày hôm nay thì mình có một cái này, lại có xin được cái này là cái nồi cơm điện. Ở trên Facebook hiện nay thì đang có một cái nhóm rất là vui, đó là hội những người phát cuồng vì nồi cơm điện. Và trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thử xem là cái chiếc nồi cơm điện này hoạt động như thế nào và thử xem có sửa được không nhá. Tại vì cái đồ này mình xin được mà. Ok. Rồi, trước khi xem sửa chiếc thì được không, chúng ta hãy review một chút về cái chiếc nồi cơm này. Đây là chiếc nồi cơm Sunhouse Mama em ạ. Rồi, Sunhouse thì là một cái nhãn hiệu của Việt Nam, nhưng mà Sunhouse Mama thì cũng chưa nghe bao giờ. Nó cũng, cái nồi này thì nó dài khoảng là 20 mấy cm các bạn, một găng tay của mình. Nó cũng thuộc dạng nồi cơm mini thôi. Đây, nồi cơm này thì cái dây nguồn nó là dây gắn trực tiếp vào nha các bạn. Một số cái loại cơm điện hiện nay trên thị trường là chúng ta sẽ dùng cái dây ba chạc chúng ta đính vào. Rồi, cho nó cũng khá là cũ kỹ, và cái này thường người ta dọn nhà vào Tết vứt đi thì mình xin được về. Đó, rồi, mở ra nha. Bên trong thì đây, cái nắp của nó là nắp rời các bạn. Đây, cái nắp là cũng có cả cái thước này, cúp các kiểu. Cái lòng của nồi này thì nó cũng có vẻ như hơi xước một chút, nhưng mà mình thấy vẫn còn ngon, có khi còn ngon hơn cái nồi cơm điện nhà mình ấy. Nó chỉ hơi xước một chút thôi. Ruột cũng khá là mới. Bên trong này vẫn có vẻ khá là ngon lành. Nắp có cả tiếng gì đây các bạn này, Pentiuispa cái gì tiếng này không biết là tiếng gì luôn. Đây, nắp này mình có thể tháo rời ra. Đó. Cái thoát hơi nước này thì nó hơi ảo các bạn. Đây, cái thoát hơi nước này. Đây, thoát hơi nước chắc là đến ở đây nhỉ. Rồi, và đằng trước thì cái này mình không thấy nó có đèn đóm gì ạ. Cái này không thấy có đèn điếc gì. Ở trên thì có một cái công tắc để mở này. Cái nắp này nó không dính vào nhau. Cái nắp này nó không dính vào nhau. Mà đằng sau thì cái sản phẩm này chính hãng của Sunhouse như các bạn. Đó, có cả tem thẻ cào, còn người ta còn chưa thêm cào luôn này. Đó, bảo hành này, Sunhouse Mama 3, 10, 16, như vậy cái này 4 năm rồi anh em ạ. 4 năm. Còn đây là thông số của cái nồi này, đó chính là nồi SHD822WR 350W, dung tích là 1 lít và trọng lượng là 2 cân. Đó. Sản phẩm này thì là của tập đoàn Sunhouse, nhưng made in China các bạn. Sunhouse made in China. Đây là sản phẩm được kiểm soát bởi Sunhouse. Cái nồi này hình như là cũng chưa sửa gì anh em ạ. Tại vì thường là cái tem này chưa rách thì chứng tỏ là nồi này chưa được tháo. Chắc là họ cũng chưa sửa gì. Có khi khả năng mình khôi phục được. Bây giờ cắm điện thử xem như thế nào nhá. Cho nắp vào đây, xem là tình trạng như thế nào. Rồi, mình có ổ điện, cắm điện thử xem nào. Không thấy nổ gì, không thấy nổ gì luôn. Rồi, hình như cái đèn của nó ở đây anh em ạ. Đây, nó có cái đen đen thì chắc là cái đèn. Nhưng hiện tại đang không có nguồn. Như vậy là tình hình cắm điện không lên đèn đóm gì luôn anh ạ. Khả năng là có thể lỗi dây nguồn hoặc là lỗi bên trong. Bây giờ chắc là mình sẽ bung thử xem bên trong nó có gì luôn nhá. Ok, rút dây điện ra đây. Rồi, xem thử tháo cái em nồi cơm này như thế nào nào. Đây, cái này chắc là chưa tháo cái này bao giờ luôn. Tháo cái gì nhỉ? Ốc biết gì. Đây, nó có ốc ở đây đúng không ạ? Đây này. Chỗ này nó nhìn nó cũng có một con ốc hay sao. Đây, có con ốc ở đây. Cái tem này là người tác dụng mà người ta niêm phong là biết là cái sản phẩm này đã sửa chữa hay chưa ấy. Đó, có một con ốc ở đây anh em ạ. Mình nghĩ rằng chỗ này nó cũng sẽ phải có một con ốc nữa. Đó, xoay lên là mở ra. Rồi, đây là bên trong của cái em này. Bây giờ mình xem thử tháo hẳn cái mặt này ra. Đây, có ốc ở đây.
Mình thấy có gờ ở đây nhỉ, đây có cái gờ. Mình tháo khoảng đây này. Trên này nó còn có dây đây anh em. Đây là nó đứt luôn rồi. Khá là chắc luôn này. Mình bung được cái mặt này ra rồi. Ồ. Như vậy trên này nó có một cái mâm này, nhưng cái mâm cảm biến rồi. Đây, cái dây của nó ở đây này. Dây của nó là cái cực này. Cái này người ta bắn đầu cốt ở đây. Tắc rồi. Trên này nó có cái mâm nóng ở trên này nữa. Đó, cái này thì mình sẽ đính vào sau. Đó. Nó có một cái dây nữa này. Miếng bằng dính chụp nhiệt thôi. Rồi, thì chúng ta sẽ tiếp tục tháo cái mâm dưới này. Đây, nó có một cái cá ở chỗ đầu túi này đây nhiều. Đó, sẽ có một cái cá đấy. Bây giờ mình thử chọc vào đây nhé. Cái hơi ngắn rồi. Ôi trời. Sợ. Chỉ rõ mới ra thôi. Phải đái không ạ? Rồi. Vẫn phải dùng búa đục, không có cách nào khác. Sau hồi toát mồ hôi thì mình cũng bậy nó ra rồi anh ạ. Đây. Tôi nghĩ là đây cái mặt trên này. Cái mặt này là cái mặt đây. Cái này tháo cái này chúng ta sẽ phải bóp, lấy cái kìm bóp cái này.
Đây là cũng ra. Bây giờ mình sẽ tháo cái này. Mình sẽ bỏ cái con cầu chì này đi. Rồi, cảm biến thử xem nhé. Lên đèn đỏ này. Thì thấy nước trong này nó cũng nóng nóng rồi. Như vậy chắc là cũng là ok.